Nếu có ai đó đưa cho bạn một giọt chất lỏng bé xíu, nhỏ hơn cả cái hạt đường bạn hay đựng ở trong lọ và nói rằng cái này giá hơn 3 triệu đồng thì bạn sẽ nghĩ họ đang đùa. Nhưng không đâu, đó là sự thật. Và thứ chất lỏng ấy không phải là vàng lỏng, không phải là dầu mỏ, không phải là kim cương được nung lỏng ở một dạng nào đó, mà là nọc độc của bọ cạp tử thần. Tại sao lại như vậy? Thứ có thể giết người lại trở thành một trong những chất đắt đỏ nhất hành tinh. Nhưng thế giới này vốn dĩ rất nhiều điều thú vị và quái dị. Có những thứ càng nguy hiểm, càng hiếm, càng khó khai thác thì giá lại càng lớn. Và nọc độc của bọ cạp tử thần đó chính là một ví dụ điển hình. Bọ cạp tử thần thuộc nhóm bọ cạp vàng, sống chủ yếu ở các vùng sa mạc và bán sa mạc. Nó phân bố nhiều ở khu vực Bắc Phi như là Ai Cập, Libya và Trung Đông, với những nước như là Israel và Ả Rập Xê Út, lan sang cả Iran và một phần Nam Á. Môi trường sống của nó thường là những nơi cực kỳ khắc nghiệt, đó là cát nóng vào ban ngày, lạnh sâu vào ban đêm, gần như là không có nước. Chính điều kiện sống này đã khiến nó trở thành một chiến binh sinh tồn thực thụ, tiến hóa theo hướng nhỏ gọn, linh hoạt và đặc biệt là nó rất độc. Về ngoại hình, con này thường dài khoảng 5 đến 8 cm, màu vàng nhạt đến vàng cam, nhìn thì bình thường. Nhưng đừng để màu sắc đánh lừa. Điểm đáng sợ nhất nằm ở chiếc đuôi cong với ngòi độc cực sắc. Khi săn mồi hoặc tự vệ, nó có thể ra đòn cực nhanh, gần như là trong tích tắc. Nọc của nó chứa hỗn hợp những chất độc tác động trực tiếp lên hệ thần kinh, gây đau dữ dội, co giật, rối loạn tim và hô hấp. Đặc biệt với trẻ em hoặc người có sức đề kháng yếu, nguy cơ tử vong là hoàn toàn có thật. Một điểm thú vị nữa là bọ cạp tử thần hoạt động chủ yếu vào ban đêm. Ban ngày thì nóng nên nó ẩn mình dưới đá, trong cát hoặc các khe hở để tránh nhiệt độ cao. Ban đêm nó mới đi săn côn trùng, nhện, thậm chí cả những con vật nhỏ hơn. Đặc biệt là nếu soi dưới đèn UV, cơ thể của nó sẽ phát sáng màu xanh lục, một đặc điểm trông rất là thú vị, nhưng thực ra là do cấu trúc hóa học trong lớp vỏ của nó. Thế thì con này có ở Việt Nam hay không và đáng sợ hay không? Câu trả lời ngắn gọn là không có ở Việt Nam. Ở Việt Nam thì không có bọ cạp tử thần tự nhiên. Loài này thích nghi với môi trường sa mạc khô nóng, trong khi Việt Nam là khí hậu nhiệt đới ẩm, mưa nhiều và thảm thực vật dày. Điều này hoàn toàn không phù hợp để loài này sinh sống và phát triển ngoài tự nhiên. Tuy nhiên ở Việt Nam vẫn có bọ cạp nhưng là bọ cạp khác, chủ yếu là các loài bọ cạp rừng hoặc là bọ cạp đen sống ở vùng đất ẩm, dưới gốc cây và khe đá. Nọc của chúng cũng gây đau nhưng nhìn chung thì không nguy hiểm bằng bọ cạp tử thần. Chúng ta có thể bị sưng, bị đau nhức nhưng hiếm khi nó ảnh hưởng đến tính mạng. Nếu có bọ cạp tử thần ở Việt Nam thì gần như chắc chắn là do nhập khẩu phục vụ nghiên cứu hoặc là nuôi một vài con đơn lẻ chứ không phải là loài bản địa. Nói cách khác, đi rừng ở Việt Nam thì vẫn nên cẩn thận bọ cạp nhưng không cần quá lo ngại gặp cái con bọ cạp tử thần này như ở Trung Đông. Có những người từng bị đốt mô tả rằng cơn đau giống như bị điện giật kết hợp với lửa đốt. Có nghiên cứu cho rằng nó đau hơn vết ong rừng cắn đến hàng chục thậm chí hàng trăm lần. Tức là con này đốt thì cực kỳ thốn. Bọ cạp tử thần là kiểu đau khiến bạn muốn nằm im suy ngẫm về cuộc đời, có khi bước sang thế giới bên kia. Nhưng chính thứ đáng sợ ấy lại là thứ khiến các nhà khoa học mê mẩn. Bây giờ mới đến phần khiến nhiều người gây choáng, đó là giá. Và giá của nọc độc bọ cạp tử thần có thể lên đến khoảng 39 triệu đô la Mỹ. Vâng, 39 triệu đô la Mỹ cho mỗi gallon. Một gallon đổi ra là 3,78 lít, tức là khoảng gần 1.000 tỷ đồng cho 3,78 lít. Con số này nếu mà quy ra lít thì 1 lít nọc độc của bọ cạp tử thần tương đương với vài chiếc siêu xe. Nhưng điều thú vị là dù bạn có tiền, bạn cũng không thể mua được theo kiểu hãy đổ đây cho tôi một can 1 lít. Thực tế người ta bán theo từng giọt. Một giọt nhỏ xíu có thể có giá dao động từ 100 đến khoảng 130 đô la Mỹ. Và để dễ hình dung, một giọt đó còn nhỏ hơn cả một hạt đường. Nói cách khác, bạn đang cầm một giọt trên đầu tăm thôi nhưng đang cầm cả vài triệu đồng. Vì sao nó đắt? Để hiểu vì sao nó đắt như vậy, hãy tưởng tượng ra quá trình lấy nọc. Làm sao mà vắt như là vắt sữa bò, cũng không có máy móc công nghiệp hàng loạt mà là làm thủ công và từng con một. Người ta phải giữ con bọ cạp, sau đó kích thích nó để nó tiết nọc và nọc sẽ được thu vào từng ống nhỏ. Đây là một công việc cực kỳ nguy hiểm vì bạn đang làm việc với một sinh vật có thể khiến bạn đau đớn tột độ chỉ bằng một cú chích. Mỗi lần lấy nọc, một con bọ cạp chỉ cho ra tối đa khoảng 2mg, rất ít. Ít đến mức nếu bạn muốn gom đủ một gallon thì phải lặp đi lặp lại quá trình này lên đến hàng triệu lần. Có tính toán cho thấy cần phải đến 2,6 triệu lần chiết nọc để đầy một gallon. Con số này thì bạn sẽ hiểu ngay cái giá tại sao nó đắt. 39 triệu đô la Mỹ không phải là đắt mà bây giờ tự nhiên lại thấy nó hợp lý. Một điều thú vị là nọc độc không chỉ là chất giết người, bên trong nó là cả một kho hóa chất sinh học cực kỳ phức tạp. Ngày xưa, người ta nghĩ nọc độc chỉ có vài thành phần chính.
Nhưng các nghiên cứu hiện đại cho thấy loại nọc này có thể chứa hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn hợp chất khác nhau. Mỗi chất lại có một tác dụng riêng. Có cái thì gây đau, có cái thì gây mê, có cái ảnh hưởng đến thần kinh, có cái tác động lên tim mạch. Nói cách khác, mỗi giọt nọc giống như một thư viện sinh học thu nhỏ. Và chính điều này khiến giới khoa học cực kỳ quan tâm. Trong nọc độc của bọ cạp tử thần thì có một chất được gọi là chorotocin. Nghe tên rất là hóa học, nhưng mà tác dụng của nó lại rất đáng kinh ngạc. Chất này có khả năng bám vào tế bào ung thư, đặc biệt là ung thư não và tủy sống. Điều này giúp các bác sĩ xác định vị trí khối u chính xác hơn trong quá trình phẫu thuật. Hiểu đơn giản, nó giống như một chiếc đèn pin, ở đây là đèn pin sinh học, giúp bác sĩ nhìn thấy khối u rõ hơn. Ngoài ra còn có những hợp chất khác đang được nghiên cứu để điều trị các bệnh về xương, bệnh về miễn dịch, thậm chí là sốt rét. Càng nghiên cứu người ta càng phát hiện thêm nhiều công dụng mới, và mỗi công dụng đó đều có thể mở ra một ngành dược phẩm trị giá hàng tỷ đô la Mỹ, thế nên nó đắt. Từ những nghiên cứu như vậy, một lĩnh vực khoa học mới đã ra đời. Ngày xưa các nhà giả kim cố biến kim loại thành vàng, thì ngày nay các nhà khoa học đã cố biến nọc độc thành thuốc chữa bệnh. Họ phân tích từng phân tử ở trong nọc, tách riêng thành từng phần, rồi thử nghiệm xem cái nào có thể dùng làm thuốc. Đó là một công việc đòi hỏi sự kiên nhẫn cực kỳ lớn, vì các nhà khoa học đang làm việc với những lượng chất cực nhỏ, tính bằng microlit, nhưng phần thưởng có thể là những loại thuốc đột phá, cứu sống hàng triệu con người. Một điều thú vị là không phải loài nào cũng sợ nọc độc của bọ cạp tử thần. Ở sa mạc Bắc Mỹ có một loài chuột tên là chuột grasshopper. Loài này không chỉ miễn nhiễm với nọc độc mà còn ăn luôn cả con bọ cạp. Bình thường thì nọc độc gây đau bởi vì nó phát tín hiệu lên não, nhưng mà với cái con này thì nó không như vậy. Kết quả là nó không cảm thấy gì. Một ví dụ khác đó là dơi panlit. Loài dơi này săn bọ cạp như một món ăn bình thường. Dù bị đốt nhiều lần nó vẫn không hề hấn gì. Đây là minh chứng rõ ràng cho một điều, trong tự nhiên không có gì là tuyệt đối. Độc đến đâu cũng có thứ có thể khắc chế được nọc độc. Lại nói về con này thì có một quy luật khá thú vị ở trong thế giới bọ cạp. Con càng nhỏ thì nọc độc của nó lại càng mạnh. Những loài nhỏ không đủ sức mạnh để khống chế con mồi bằng cơ bắp nên chúng phải đầu tư vào nọc độc. Giống như một người yếu nhưng sẽ không thể đầu tư vào cơ bắp thì họ phải cầm vũ khí cực mạnh. Trong khi đó, những loài to hơn có thể dùng càng để kẹp và nghiền nát con mồi nên nọc độc không cần quá mạnh. Đây là một ví dụ điển hình của tiến hóa. Mỗi loài đều phải tìm ra cách riêng để sinh tồn. Và vì nọc độc của bọ cạp tử thần khó thu thập nên hiện nay các nhà khoa học đang cố gắng tìm ra cách tăng tốc quá trình thu nọc. Năm 2017, một nhóm ở Maroc, tức là cái chỗ mà con này nó cũng sinh sống rất là nhiều, đã phát triển máy vắt nọc điều khiển từ xa giúp tăng tốc độ lên gấp 4 lần so với làm thủ công. Nếu công nghệ này phát triển đủ nhanh, giá nọc có thể sẽ giảm, nhưng nhu cầu trong y học cũng đang tăng rất nhanh. Vì vậy nhiều khả năng đây vẫn sẽ là một trong những chất lỏng đắt đỏ nhất thế giới trong thời gian dài. Tổng kết lại, câu chuyện của nọc bọ cạp tử thần là một ví dụ rất hay về sự hai mặt của thiên nhiên. Một thứ có thể gây đau đớn, thậm chí là khiến cho con người tử vong, lại có thể trở thành chìa khóa cứu sống con người. Một giọt nhỏ bé nhưng chứa cả một kho tàng khoa học. Và nếu nhìn rộng ra, bạn sẽ thấy thế giới này có rất nhiều điều như vậy. Những thứ nguy hiểm nhất đôi khi lại là những thứ giá trị nhất nếu con người biết cách khai thác. Nọc độc của bọ cạp không chỉ là chất lỏng đắt nhất hành tinh, nó còn là minh chứng cho một điều rất thú vị. Đôi khi, thứ đáng sợ nhất lại là thứ đáng giá nhất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.